Đây là chiếc máy mà sẽ cho mình 700 đến 1000 giờ xem trong một ngày, và có thể đem lại khoảng 2000 view. Nó tùy theo lượt cái video của bạn là video ngắn hay là dài, nên là cái số lượng view thì có thể tùy. Nếu như với video dài khoảng 20 phút trở lên thì nó cho chúng ta khoảng trên 1000 view trong một ngày 24 giờ. Còn nếu như những cái video ngắn thì nó có thể cho chúng ta cái số lượng view nhiều hơn. Nhưng ở đây view thì nó không quan trọng, mà chiếc máy đây là chiếc máy cày giờ. Xin chào các bạn quay trở lại với kênh Sáng Chế Hay. Hôm nay thì mình xin giới thiệu với anh em và các bạn một chiếc máy, và chiếc máy này nó sẽ phụ trách thay mình, sẽ thay con người, và nó có thể giúp mình là kiếm được khoảng 1000 giờ xem trong một ngày nếu nó làm việc hết công suất. Và nếu bình thường mà như mình để hai máy, bật hai máy tính chạy và cộng với nó phụ trách nữa thì nó sẽ cho mình cái con số khoảng 1000 giờ trong một ngày. Còn nếu như mình mà bật số lượng nhiều máy hơn thì cái công suất của nó sẽ cao hơn nhiều. Vậy thì ở đây các bạn có thể nhìn xem qua. Đây là cái dàn máy mà mình có thể sử dụng để kéo view. Đây là con iPad. Đây, máy tính của mình đang chạy. Đây là những con điện thoại. Đây, những con điện thoại mình dùng nếu như mình thích cày view là có ngay. Đây, tất cả đang hoạt động. Và ở đây thì ngoài dàn máy đó thì ở đây các bạn thấy đây là những con máy mình cũng có thể sử dụng để cày view nếu cần. Vậy thì với mỗi con máy như thế này thì nếu như tùy theo cái cấu hình của máy, cấu hình mà khỏe thì như mình đã nói rồi là một con máy thì cấu hình mà khỏe thì ta có thể chạy được kéo được khoảng 500 giờ xem trong một ngày. Và cái số lượng máy nó sẽ cấp số nhân với cái số giờ và view mà ta kiếm được trong một ngày. Vậy thì ở đây thì các bạn sẽ xem qua. Hiện tại thì các bạn nhìn thấy trên màn hình của mình, ở đây thì mình đang cho chạy một số những trình duyệt. Và ở đây thì bạn nhìn kỹ hơn, đây là các địa chỉ IP. Đây là cái danh sách địa chỉ IP. Thì ở đây là mình mới cho chạy khoảng 12 trình duyệt thôi. 12 trình duyệt và sẽ là 12 cái địa chỉ người dùng khác nhau và trên 12 IP khác nhau, địa chỉ IP khác nhau. Máy cây như mình, máy cây cấu hình khoảng RAM 16GB, RAM 16GB, 8GB một thanh, và ở đây mình đang cắm 2 thanh và nó chạy là sẽ được khoảng 20 đến 25 tab, và 20 đến 25 cái trình duyệt này thì ở đây các bạn có thể nhìn qua là mỗi trình duyệt thì ở đây mình đang để thành một cái địa chỉ IP khác nhau và user agent cũng khác nhau. Đây thì các bạn nhìn thấy đây là trình duyệt Chrome, có nghĩa là Google Chrome. Và tiếp theo đây là trình duyệt. Đây, bạn thấy cái biểu tượng của nó đây. Và cái trình duyệt này đang chạy đó là gì? Đây, bạn nhìn thấy là cái biểu tượng của nó đây, ta thích chọn trình duyệt nào thì ta đưa vào đây. Và cái trình duyệt của nó hiện tại đang chạy đó là Opera. Ok, tiếp theo là đến cái trình duyệt thứ ba thì mình đang để sẽ là chạy Chrome. Đây đang ở trình duyệt Chrome bản 80. Đây là nó có luôn số hiệu của bản. Vậy thì mỗi cái trình duyệt, mỗi cái user agent này nó tương đương với một người dùng. Và ngoài ra thì địa chỉ IP, các bạn thấy như ở đây mình sẽ gõ luôn địa chỉ IP cho các bạn thấy.
ví dụ ở trình duyệt này IP address, mình có thể dùng là IP to location. Ok, mình sẽ vào trang IP to location thì bạn sẽ thấy là nó sẽ cho chúng ta xem cái trình duyệt hiện tại của cái máy tính của ta đang ở trang nào, đang ở cái địa chỉ nào. Các bạn chờ một chút, nó load xong cái thông tin. Đây, bạn nhìn thấy đây là địa chỉ là ở Hàn Quốc, Seoul, và địa chỉ IP ở đây là 220.76.251.168. Ok, vậy thì cũng là cái địa chỉ, cái trình duyệt để kiểm tra IP này. Bây giờ thì mình sẽ copy, mình đưa sang một cái trình duyệt khác đang chạy. Ví dụ ở đây mình đưa lại cái trình duyệt đầu tiên. Bây giờ mình sẽ đưa vào đây, mình kiểm tra xem ở đây nó sẽ hiện cho chúng ta biết là đang ở nước nào. Vậy thì ở đây mình có thể chạy một lúc 25 đến 30. Nếu như máy khỏe có thể chạy đến 30 trình duyệt và tương đương với 30 người sử dụng ở 30 quốc gia khác nhau. Đây, chúng ta sẽ cùng xem. Lúc này thì bạn thấy là cái địa chỉ IP ở đây là nước Hàn Quốc, nhưng địa chỉ IP đã thay là 6181.11570. Đấy, vậy thì bạn thấy là ngoài địa chỉ IP ra thì bạn thấy là nó có thông tin cụ thể về các cái thông số của người sử dụng, như là trình duyệt là trình duyệt gì và có time zone là thời gian là khi nào. Vậy thì với cái phần chạy của mình là mình sẽ làm cho nó ở được tất cả các quốc gia trên thế giới, từ Hàn Quốc đến Mỹ, Anh, Pháp, Đức, vân vân. Vậy thì muốn ở nước nào là được nước đó. Bây giờ thì mình tiếp tục sẽ copy cái đường dẫn của cái phần tìm kiếm địa chỉ IP này, mình sẽ đưa sang tiếp cái trình duyệt tiếp theo. Ví dụ mình đưa sang trình duyệt này, bạn sẽ thấy là nó sẽ nằm ở một địa chỉ IP khác. Đây, mình sẽ làm chuột xuống để các bạn xem. Đây, chúng ta sẽ cùng xem rõ hơn. Rồi, ở đây thì đất nước vẫn là Hàn Quốc, nhưng địa chỉ IP sẽ là 1.214.196.154. Đấy, và bạn thấy là cái địa chỉ IP của nó khác nhau hoàn toàn. Vậy thì nó sẽ tương đương với một người dùng khác nhau. Và hiện tại thì bây giờ thì mình đang ở Việt Nam, nhưng các địa chỉ này thì mình lấy cái nhóm địa chỉ IP của Hàn Quốc để mình chạy. Vậy thì nếu như chúng ta muốn chạy ở các cái nước khác thì chúng ta sẽ chỉ việc là đưa cái nhóm địa chỉ IP của các quốc gia khác vào thôi, rất là đơn giản. Nào, bây giờ thì mình sẽ cho các bạn xem qua. Ở đây thì mình mới mở hai trình duyệt, và ở đây thì đây là chính là cái phần mình kiểm tra về cái thông số của máy tính khi mà nó chạy. CPU là chiếm 53 và 64, 66. Đấy, nó lên nó xuống. Đây là CPU. Còn đây là thông số của bộ nhớ 15,9 GB thì nó mới hết có 8,6 GB thôi, có nghĩa là mới hơn một nửa thôi. Rồi, với cái bộ nhớ và cái cấu hình của máy thì đang còn chạy được nhiều tab nữa. Đây bây giờ là mới có 12. Vậy thì mình sẽ mở tiếp các cái trình duyệt tiếp theo cho các bạn xem. Ở đây mình sẽ mở tiếp đến một trình duyệt khác để chạy. Ví dụ ở đây là mình sẽ trước tiên là vào trang YouTube. Sau đó bạn thấy là ở đây thì mình chưa thiết lập kết nối nên là nó sẽ không vào được. Vậy thì trước tiên mình sẽ phải sử dụng cái phần mềm này và mình sẽ phải thiết lập địa chỉ IP. Ở đây thì các bạn thấy là nãy giờ là ta đang chạy ở các địa chỉ IP của các đất nước, các quốc gia như là Hàn Quốc và một số quốc gia khác ở cái nhóm này. Và lúc vừa rồi thì mình mới check cho các bạn thấy là có một số các địa chỉ IP khác nhau của
Hàn Quốc. Đây các bạn thấy thông số của nó đây. Đây là địa chỉ IP và live có nghĩa là đang hoạt động, đang sống. Đấy, mình kéo như các bạn thấy nó đang chạy ở trên những cái IP này. Bây giờ thì mình sẽ mở cổng 1097 để kết nối IP. Và ở đây cái nhóm IP mình đang đưa vào là tổng cộng 30 IP khác nhau. Và như bây giờ bạn thấy nó loát xong và cái cổng IP này đã sống. Đó là có IP 218.146.86.246 và cổng mở của nó là cổng 1097. Vậy thì chúng ta trước khi chạy thì chúng ta phải thiết lập, đó là chúng ta vào mục Option, sau đó chúng ta kéo chuột xuống. Đây mình sẽ làm lại cho bạn nhìn rõ hơn. Chúng ta vào mục Option, sau đó chúng ta kéo chuột xuống, dưới. Chúng ta tìm đến mục Setting. Đây các bạn thấy mục Setting đây. Sau đó thì bạn thấy nếu bình thường chúng ta chưa thiết lập IP, thiết lập proxy SSH thì lúc này nó sẽ bình thường nó sẽ đánh dấu ở trên No Proxy như thế này. Đây là khi bình thường ta mở cái trình duyệt Firefox ra nó sẽ như thế này. Bây giờ ta sẽ đưa xuống Manual Proxy Config và lúc này thì cổng mình đã thiết lập ở đây là cổng số 1097. Cái này thì mình đánh vào thôi, ví dụ 1097. Ok, vậy thì cái cổng này đã được mình thiết lập vào và ở dưới này chúng ta sẽ phải thiết lập cái thông số là localhost 127 localhost 127.0.0.1 và bên dưới này thì chỗ ở phía trên này là chỗ 127.0.1 chỗ soft host. Đấy như các bạn thấy rồi. Còn dưới này thì ta thấy là ta sẽ đánh dấu vào cái ô 2 ô này. Sau đó ta ok. Như vậy thì cái việc thiết lập nó đã xong. Và bây giờ thì ta thấy ta sẽ mở một trang YouTube ở đây. Ở đây mình sẽ login vào trang YouTube. Lúc này nó đã được kết nối đến cái địa chỉ của Hàn Quốc. Đấy, một địa chỉ IP của Hàn Quốc. Bạn thể nhìn thấy các video của nước ngoài chứ không có tên của Việt Nam, nó đã được đề xuất lên. Rồi, ok. Vậy thì mình sẽ phải đăng nhập vào. Và trước khi đăng nhập thì ở trên cái trình duyệt này thì bạn có thể thấy đây là cái user agent mình đã cài đặt vào để nó thay đổi cái người dùng. User agent này là nó thay đổi người dùng. Và ở đây thì cái trình duyệt này đang để chọn là Chrome 80. Bây giờ thì ta tạm thời ta tắt cái user agent đi để ta login vào tài khoản. Sau khi login xong thì ta lại bật cái user agent lên để nó thành một người dùng mới. Vì khi nếu ta để cái user agent này mà bật thì các bạn login vào thì cái tài khoản Google nó sẽ đôi lúc nó không cho ta vào vì nó thấy là một cái người lạ, nó xem như một người lạ truy cập tài khoản, nó sẽ không cho chúng ta vào. Vậy thì bây giờ mình phải tắt turn off của cái phần extension của phần user agent ở đây, nó đi. Và sau đó thì ta mới quay lại đây và ta nháy vào sign in để ta đăng nhập. Khi sign in để đăng nhập thì ở đây ví dụ mình sẽ đăng nhập cái kênh một cái tài khoản để dùng để chạy view và chạy giờ cũng như là chạy sub. Vậy thì khi mình đăng nhập vào thì nếu như nó có yêu cầu cái mail khôi phục thì bạn nhập mail vào, còn nếu không yêu cầu thì chúng ta vào luôn thôi. Ví dụ ở đây là bạn thấy là cái Gmail này thì mình đã tạo khá nhiều kênh rồi. Bây giờ thì mình sẽ vào một kênh bất kỳ để mình chạy giờ view hoặc là sub. Ok, vậy thì bây giờ mình sẽ gõ cái tên kênh mà mình cần chạy. Ví dụ mình gõ cái tên kênh này. Sau khi gõ tên kênh vào thì các bạn
sẽ nháy vào kênh. Và bạn nhớ là chúng ta sẽ không chọn phần playlist, chúng ta không chọn phần danh sách phát nhé. Nếu các bạn mà chạy bằng danh sách phát thì cái phần tính giờ của YouTube nó có thể chỉ tính cho chúng ta một lượt đầu của một địa chỉ IP trên một thiết bị thôi. Và cái việc này thì như mình sẽ không chạy bằng playlist mà mình sẽ chạy bằng phần mục phát là play all, hoặc là nếu tiếng Việt thì nó để là phát tất cả. Ok, vậy thì nháy vào play all, nó sẽ bắt đầu nó phát cho các bạn. Và ở đây thì chúng ta sẽ phải thiết lập cái phần độ phân giải cho nó thấp xuống, với mục đích là chúng ta sẽ giảm cái độ nặng cho máy. Chúng ta chọn càng thấp được càng tốt. Ví dụ ở đây mình chọn là 144p, 144 pixel. Và sau đó thì mình sẽ nháy vào cái biểu tượng loop. Bạn nhìn thấy biểu tượng loop quay vòng đây. Cái này, biểu tượng này chính là để cho nó cứ chạy trong danh sách phát hết cái danh sách phát của mình rồi nó lại quay lại. Và nếu như danh sách phát của bạn mà dài thì các bạn cứ để nó chạy đến hết thì bạn xóa lịch sử của trình duyệt và bạn chạy lại. Còn nếu các bạn mà không có thời gian để bạn chạy với những cái video ngắn ấy, thì bạn chạy xong thì bạn sẽ phải tắt và bạn lại xóa lịch sử đi làm lại, thì lúc đó nó mới tính giờ tiếp cho các bạn. Còn ở đây là mình chạy với danh sách, ở đây là đang 59 video và những video của mình là cũng có cái dài cái ngắn, tầm khoảng trung bình khoảng 20 phút. Đây có những cái đến 20 mấy phút, 30 mấy phút, thì như vậy là mình chạy là nó sẽ trung bình là 20 phút một cái, thì nhân lên thì ta thấy là nó chạy hết cái danh sách phát này thì phải mất tầm khoảng 1 ngày rưỡi, thì mình mới cần phải xóa lại lịch sử và mình thiết lập lại. Ok, vậy thì sau khi mình nháy vào nốt lúc bật nó lên như thế này, nó sáng lên như thế này rồi, thì ta cứ kệ cho nó chạy thôi và ta lại thu nhỏ nó xuống. Đấy, như vậy là mình để được một trình duyệt, và tiếp tục thì lại mở một trình duyệt khác lên và lại tiếp tục chạy. Đấy, đó là cái phần chạy của mình. Và như các bạn thấy thì hiện tại bây giờ là mình đang để thành 13 cái trình duyệt chạy. Ở đây thì mình sẽ kiểm tra lại cái phần địa chỉ này cho các bạn xem nhé. Cái địa chỉ của cái trình duyệt mình vừa mở lên. Mình tắt nó đi. Bây giờ mình bật cái phần user dần lên để cho chúng ta chọn các cái trình duyệt giống như người dùng khác nhau, và chúng ta vào apply để active nó. Đấy, khi nó có cái biểu tượng active như thế này là đây là nó đã view cái view của video này ở trên một cái người dùng khác, ở trên một trình duyệt hoàn toàn khác chứ không còn phải là Firefox nữa. Ví dụ ở đây là mình đang chọn là Chrome bản 80. Đấy, vậy thì ở đây thì mình sẽ kiểm tra địa chỉ IP cho bạn xem này. IP to location. Vậy thì nó có thể là có nhiều trang để chúng ta kiểm tra cái địa chỉ IP. Và ở đây thì mình thấy cái trang này là nó kiểm tra chính xác nhất. Nó còn kiểm tra chính xác hơn cả cái trang là hua.net hoặc là .com hoặc là checkip.org. Đó là tất cả những cái trang mà chúng ta dùng để kiểm tra địa chỉ IP. Nhưng cái trang này thì mình thấy cái độ chính xác nó cao và nó báo chính xác nhất cho chúng ta. Đấy, như vậy là bạn thấy là địa chỉ IP là 218.146.86.246 và nó cùng với trùng với cái địa chỉ IP trên này. Đây, 218.146.6.6 đây, thì ở trên đây thì chúng ta thấy là nó cũng sẽ hiện trên cái trang này cũng đúng như thế luôn. Đấy, trên trang web nó cũng cho chúng ta cái thông số này. Ok, vậy thì sau khi chúng ta mở cho nó chạy như thế thì ta chỉ việc để lại như thế này thôi. Quay trở lại với chiếc máy kéo giờ, chiếc máy kéo giờ xem và chiếc máy này thì mình sẽ review cho bạn xem ngay bây giờ.
Đây là chiếc máy mà mình sử dụng để kéo giờ, để nó thay mình không phải ngồi dây chuột phụ trách. Vì nếu như chúng ta mà dừng chuột khi mà trên màn hình con chuột không cử động thì YouTube nó rất là thông minh, Google và YouTube nó rất thông minh, nó sẽ biết là người dùng không phải còn ngồi đó và không xem, thì nó sẽ không tính giờ xem cho chúng ta và không hề tính view cho chúng ta luôn. Vậy thì cái việc mà cứ ngồi để chúng ta dê chuột để cho nó cái màn hình lúc nào nó cũng hoạt động ấy thì nó rất là khó, vì chúng ta còn phải ngủ nữa, đúng không? Buổi tối chúng ta phải ngủ và ban ngày chúng ta phải đi làm việc, không ai ngồi để mà cứ dây chuột như thế này. Vậy thì mình đã chế ra chiếc máy như thế này. Các bạn thấy là đây chính là, các bạn có thể nhìn qua bạn biết rồi, đây là cái gì. Cái này chính là cái máy, cái đèn, ta gọi là cái đèn thì đúng hơn. Đây là cái đèn mà trang trí, nó trang trí và nó quay và nó tia ra ánh sáng để trang trí, hay bán ở các cửa hàng đồ điện đấy. Đây cái nắp của nó đây, mình mở ra rồi. Mình tháo bỏ cái này đi và mình chỉ để lại cái phần motor quay bên trong, và sau đó mình chế ở bên dưới, mình lấy cái bìa này mình che lại, mình cắt một cái mảnh nhựa và mình dùng cái giấy dán mà nó có cái độ để khi ta dây chuột vào là nó có thể là có tác dụng nó nhạy đấy, thì mình dán bọc lên trên, sau đó mình dùng ốc vít mình vít định vị lại và mình vặn xuống dưới cái ốc của cái motor để nó cứ đưa đi đưa lại, để nó tạo thành cứ cái đèn mà nó đưa đi đưa lại đấy. Thì bây giờ thì mình không sử dụng đèn gì cả mà mình sẽ làm thành cái việc cái như này, mục đích là để nó liên tục, nó làm cho con chuột cứ. Chúng ta xem chi tiết hơn về chiếc máy này. Bạn thấy là nó rất đơn giản thôi. Nó chỉ là một chiếc motor và nó cứ chạy đi chạy lại theo tốc độ rất từ từ như người dây chuột. Đấy. YouTube. Đây, các bạn nhìn thấy là ở đây nó sẽ hoạt động như thế này, nó di chuyển đi di chuyển lại để giống như một người dùng thật. Và khi ta để con chuột lên thì ở đây là mình cắm một con chuột ở phía sau và một con chuột ở mặt trước máy. Thì khi mà ta để con chuột lên như thế này thì nghiễm nhiên là nó sẽ đưa đi đưa lại. Đấy, các bạn nhìn thấy con chuột ở trên màn hình máy tính. Đây mình sẽ cho các bạn nhìn thấy là nó đang đưa đi đưa lại. Mình đưa để xa cho bạn nhìn rõ hơn. Đấy, con chuột nó đang dây đi dây lại, được chưa? Và bây giờ thì mình sẽ để thêm con thứ hai lên như thế này. Nếu bạn để một chuột cũng được, mà mình để hai thì nó sẽ đưa cái con chuột nó đi kéo đi lên, đi ngang, đi dọc, và nó đi, nó như là người dùng đang dây chuột. Đấy, bạn thấy nó sẽ, màn hình sẽ không có ai đụng chạm gì đến cả, nhưng mà nó cứ như là có người đang hoạt động, đang sử dụng. Vậy thì tất cả những cái view, cái thời gian mà chúng ta kể cả có tắt màn hình đi thì YouTube nó vẫn tính coi như là một người dùng bình thường. Còn nếu chúng ta không, cái con chuột mà không hoạt động như thế này thì Google và YouTube nó sẽ xem như đó là không phải người dùng, mà lúc đó nó sẽ không tính view, và view ở trên kênh nó sẽ không chạy nữa. Đấy, vậy thì các bạn thấy là trung bình như là 1 giờ mà mình để nó chạy với hai máy như thế này thì nó lên đến cho chúng ta hàng trăm view. Vậy thì 24 giờ thì các bạn sẽ biết rồi là nó có thể lên đến bao nhiêu view, nó tùy theo cái video ngắn hay dài. Còn giờ xem thì như mình nói rồi, là ngoài cái việc mà chúng ta có thể sử dụng các cái thiết bị khác như là máy tính, rồi điện thoại, rồi iPad vân vân, thì chúng ta sử dụng đây, ví dụ cái dàn máy tính của mình đây, thì chúng ta sử dụng theo cách này thì nó cũng khá là hiệu quả, và nó cho chúng ta cái hiệu quả, hiệu suất làm việc khá là cao. Đấy, vậy thì cái máy nó hoạt động rất đơn giản, là ta cứ cắm như thế cho nó quay như thế này thôi, và khi chúng ta đi ngủ thì nó vẫn cứ tiếp tục là nó hoạt động như chúng ta. Và như vậy là nó đã kéo được cho chúng ta khá nhiều giờ xem và view một cách tự động mà ta không cần phải mất nhiều công sức. Bây giờ thì mình sẽ tắt máy đi, tắt màn hình đi và kệ nó cho nó view như thế thôi.
là chúng ta cũng đã có cái số lượng view nó tăng ở trong này rồi. Ví dụ ở bây giờ là mình đang bật thử một máy cho các bạn xem, thì ở đây là các bạn thấy 1 giờ là nó cũng lên được cho chúng ta 36 view. 36 view với cái video của mình là những video dài đến khoảng có những video đến 30 phút thì nó lại lên cho chúng ta là 36 view. Đấy, và nếu như chúng ta mà chạy 24 giờ thì chúng ta phải nhân lên. Đấy, và sau đó thì chúng ta lại phải sử dụng một cái phần mềm, đó là phần mềm xóa lịch sử. Vậy thì ở đây thì mình sẽ chỉ luôn cho các bạn, đó là cái phần mềm CCleaner. Đây mình sẽ cho nó thu nhỏ màn hình xuống. CCleaner. Đây chính là cái phần mềm để ta dùng để xóa lịch sử, CCleaner Professional. Và chúng ta sẽ thiết lập bằng cách là đánh dấu hết vào tất cả những cái ô trong hai cái mục Windows và ứng dụng như thế này, và ta nháy vào chạy Cleaner thì nó sẽ quét sạch tất cả các lịch sử sau khi chúng ta chạy mỗi ngày. Có nghĩa là sau khi chạy xong một lượt như thế, một lượt danh sách video như thế, thì chúng ta sẽ xóa lịch sử một lần, và xóa xong chúng ta sẽ khởi động lại máy tính và chúng ta lại cho chạy lại. Cứ như thế thì nó tăng giờ rất là nhanh. Đấy. Và ngoài ra thì chúng ta có thể dùng cả cái phần mềm là Smart DNS Changer. Cái phần mềm này với mục đích là nó thay đổi mác máy. Ví dụ phần mềm này đây, nó dùng để thay đổi mác của máy, và khi ta nháy vào để ta mở lên thì nó sẽ có các cái tính năng, các cái chức năng để chúng ta có thể thay đổi, để mỗi lần ta bật lên thì nó sẽ như một cái máy tính khác, nó an toàn và nó có nhiều cái lớp bảo mật hơn, thì để cho kênh của chúng ta an toàn hơn. Rồi, cái video của mình hôm nay thì mình làm đến đây, và cái việc chia sẻ cho các bạn thì đã rất là tỉ mỉ và rất là đầy đủ cho các bạn rồi. Nếu bạn nào mà thấy hay và có ích thì hãy cho mình xin một like và hãy đăng ký kênh ủng hộ mình. Và có thắc mắc nào thì các bạn có thể là comment ở dưới video cho mình, thì mình sẽ giải đáp cho các bạn. Ok, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.